Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Cảm ơn. Thế thưa quý vị, thật đúng là thuyền em như sóng vỗ rào rào, thuyền anh gặp bến xôn xao đáy lòng, thuyền gieo rắc rừng xanh, thuyền anh đất đổ cầu trời nhổ neo, mênh mông biển rộng bao la, trời xanh xanh nhất nhớ tha thiết người, thân thương nhớ nhất nụ cười, phải chăng rút thiệp vui tươi đón chào. Kính thưa quý vị, và để liên tục cho văn nghệ, xin mời người em gái của cô dâu ạ sẽ trả sân khấu ạ. Sau em gái đó là cháu Phú. Quý vị, lần lượt ạ, tổ chức hôn lễ cho đôi bạn trẻ Thu Quyên và Văn Huy sẽ diễn ra được từ bây giờ đến khoảng 6 giờ tối ạ. Cho nên là quý cô ông bà cứ nán lại một chút nữa để lắng nghe tất cả các giọng ca vàng ạ. Thank you.
buồn bã, có phải anh đổi tình đi thật? Ngày xuân tuy chung muôn bên đầu, với một ca khúc Tỉnh Anh thật là hay, thật là tình cảm, để thay cho lời chúc bảy phút cho anh chị của mình trong ngày vui ngày trọng đại này. Kính thưa quý vị, thế là hôm nay Thu Quyên cũng là Văn Huy và Văn Huy cũng là Thu Quyên mà đôi ta gắn bỏ để thành nửa đôi. Tin cô dâu Thu Quyên nhà ta từ nay trở đi thì để quá chặt rồi, mà do chia sẻ Văn Huy trong đó trọng đời yêu thương. Và ca khúc vừa rồi cũng là khép lại chương trình văn nghệ tại đây. Một lần nữa thì thay lời cho gia đình, thay tiếng nói cho cô dâu và chú rể, xin chân thành cảm ơn tới quý ông bà cô bác anh chị đã rất là để cho tôi trở về thành hôn và chúc là chúc cho cô dâu và chú rể cho tôi thật
đấy. Rồi bao rưỡi. Rồi bao rưỡi còn lâu. Chung đầu. Được rồi. Rồi. Con này con rất là con nào nào lên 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 đi lên đi lên con mình chụp nhá.